Bên đi núi Ngọc, bên tê núi Rồng, hiên ngang cầu Bắc ngang sông, đẹp thay hai tiếng Hàm Rồng quê hương. Chờ gió lên đưa thuyền về ở xuôi, trôi bờ sông mà là hoa khoe màu Cầu Hàm Rồng không chỉ là một thắng cảnh nổi tiếng của Thanh Hóa, mà còn là địa danh có ý nghĩa lịch sử quan trọng trong cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc. Chiến tranh lùi xa, ngày nay cầu Hàm Rồng đã trở thành một điểm đến tham quan trải nghiệm hấp dẫn đối với du khách muôn phương. Sừng sững bóng cầu Hàm Rồng đứng, soi bóng dòng sông Mã chảy mênh mang nơ. Ơi quê ta bao yêu thương vàng, nước sông tiếng hát anh hùng ngỡ. Hùng vĩ đứng bên Hàm Rồng đó, cao chuối bờ năm ngàn tươi xanh ngỡ. Tên cô dân quân hiên ngang mài, mái vàng cùng sông Mã kiên cường ngỡ. Song song với cầu Hàm Rồng lịch sử là cầu Hoàng Long thơ mộng. Đây là cây cầu nối đôi bờ sông Mã, được khánh thành vào tháng 12 năm 2000. Cầu Hoàng Long không xa là cầu Nguyệt Viên, biểu tượng của sự kết nối văn hóa và kinh tế của thành phố Thanh Hóa và các khu vực lân cận. Không chỉ là một phần của hệ thống giao thông, Hàm Rồng, Hoàng Long hay Nguyệt Viên, những cây cầu trong lòng thành phố, bắc qua dòng sông Mã, còn là động lực thúc đẩy phát triển kinh tế địa phương, kết nối các khu vực, mở ra cơ hội mới cho hoạt động giao thương, du lịch và đầu tư, góp phần vào sự phát triển bền vững của Thanh Hóa.